Thế giới thực vật đã thuần phục được ánh sáng trước cả con người. Câu hỏi là làm cách nào mà chúng làm được điều đó? Ánh sáng là một thứ mà con người mới chỉ khám phá được phần nào trong những trăm năm gần đây thôi. Thế nhưng làm cách nào mà các hệ thống sống, từ động vật, thực vật đến các chủng vi khuẩn nhỏ bé, có thể khai thác được nguồn năng lượng kỳ bí nhất nhì vũ trụ này từ những hở sơ khai của trái đất? Làm cách nào mà quá trình tiến hóa ban cho chúng ta khả năng nhìn thấy để đi kiếm thức ăn, ban cho thực vật khả năng quang hợp để cung cấp năng lượng cho chính nó? Bạn có biết là hệ thống thị giác của chúng ta có cấu trúc sinh học cực kỳ phức tạp, như kiểu là có một nhà thiết kế thiên tài làm ra vậy. Nó phức tạp đến mức mà Darwin phải đặt ra nghi vấn về thuyết tiến hóa của mình, vì cho rằng hệ thống này quá phức tạp để có thể tiến hóa từng chút một. Nói tóm lại thì làm thế nào mà ánh sáng định hình cách sự sống tồn tại và phát triển trên trái đất, và sự sống đã thích nghi như thế nào khi biến ánh sáng trở thành một phần của chính nó. Trong video này chúng ta sẽ cùng nhau khám phá về thế giới cổ xưa, nơi không có khái niệm về ánh sáng, và tìm hiểu xem các loài sinh vật ban đầu tương tác với ánh sáng tiến hóa qua hàng triệu năm như thế nào nhé. Nếu đây là lần đầu tiên các bạn đến với Thư viện Nhỏ và cảm thấy thích những nội dung như thế này thì đừng quên đăng ký kênh và cho bọn mình một lượt thích nha. Cảm ơn các bạn. Đầu tiên thì chúng ta hãy quay trở lại với những ngày đầu của trái đất, khi mà sự sống mới bắt đầu hình thành khoảng 3,5 tỷ năm trước. Tại thời điểm này chưa có khái niệm về ánh sáng như chúng ta đã biết. Các dạng sống là những sinh vật đơn bào cực nhỏ, sống sâu trong đại dương, hoàn toàn tách biệt khỏi ánh sáng mặt trời. Những sinh vật vô tri này không hề có ý tưởng khai thác ánh sáng làm nguồn thức ăn. Nhưng mà sự xuất hiện của một thứ làm thay đổi trò chơi mãi mãi. Một sắc tố màu xanh lục mang đến khả năng hấp thụ năng lượng ánh sáng mặt trời. Vấn đề thú vị là chính màu xanh lục này nên thứ này được gọi là chất diệp lục. Đồng thời thì đây cũng là một khía cạnh rất thông minh của tự nhiên. Màu sắc của chất diệp lục là lựa chọn tuyệt vời nhất để có thể khai thác năng lượng ánh sáng mặt trời một cách hiệu quả nhất. Mình có một video để giải thích về lý do này, xem thêm trong phần mô tả của video này nha. Những loại vi khuẩn lam thời kỳ đầu được trang bị chất diệp lục, mang lại cho chúng lợi thế sinh tồn cực kỳ lớn. Chúng phát triển mạnh, biến ánh sáng mặt trời thành thức ăn và giải phóng oxy trong quá trình này. Đây là sự khởi đầu của mối quan hệ tiến hóa giữa ánh sáng và sự sống. Nhưng mà câu chuyện không dừng lại ở đó. Qua hàng triệu năm tiến hóa, các sinh vật đã phát triển một thứ còn lợi hại hơn. Đó là cơ quan cảm quan. Giờ đây thay vì chỉ sử dụng ánh sáng làm năng lượng, các sinh vật bắt đầu cảm nhận được nó. Lúc đầu nó rất là cơ bản, chỉ là những tế bào cảm nhận ánh sáng đơn giản, chỉ có thể phát hiện được sáng hoặc là tối thôi. Ví dụ các sinh vật đơn bào như là tảo đã phát triển các đốm mắt nguyên thủy để cảm nhận hướng của ánh sáng. Nhưng mà tế bào cảm nhận ánh sáng nguyên thủy đó chính là cụ tổ của tất cả các hệ thống thị giác phức tạp mà ngày nay chúng ta có. Sự tiến hóa không chỉ dừng lại ở việc phát hiện ánh sáng cơ bản. Khi các sinh vật tiến hóa, đôi mắt của chúng cũng vậy. Ví dụ như là con ruồi, theo thời gian chúng đã phát triển các mắt ghép được tạo thành từ hàng nghìn thấu kính, mỗi thấu kính cung cấp một pixel của hình ảnh. Hay là loài tôm bò ngựa, có một trong những hệ thống thị giác phức tạp nhất từng được phát hiện. Chúng có khả năng nhìn thấy ánh sáng phân cực và thậm chí cả tia cực tím. Các loài khác nhau thực hiện những con đường tiến hóa khác nhau để khai thác ánh sáng theo những cách riêng của chúng. Những loài chim săn mồi giống như là đại bàng, đôi mắt tiến hóa với độ sắc bén đáng kinh ngạc, cho phép chúng phát hiện những động vật nhỏ từ khoảng cách rất xa. Trong khi đó, những sinh vật sống ở độ sâu của đại dương, nơi ánh sáng mặt trời hầu như không xuyên qua được, đã phát triển khả năng phát quang sinh học. Chúng tự tạo ra ánh sáng của riêng mình để di chuyển trong vùng nước tối. Vậy thì tóm lại là làm thế nào mà quá trình tiến hóa có thể tạo ra những hệ thống phức tạp như vậy? Và chúng ta đặt tất cả những câu trả lời vào thứ gọi là chọn lọc tự nhiên. Rõ ràng chúng ta biết rằng những sinh vật có thể thu được ánh sáng hiệu quả hơn hoặc là cảm nhận môi trường xung quanh tốt hơn sẽ có cơ hội sống sót và truyền lại những đặc điểm đó cao hơn. Hãy lấy các tế bào cảm quan làm ví dụ. Ban đầu chúng chỉ là những phân tử đơn giản nhạy cảm với ánh sáng mà thôi, như là rhodopsin được tìm thấy ở các sinh vật nguyên thủy. Tế bào nhạy cảm với ánh sáng tức là sao? Tức là rhodopsin có một khả năng là chúng sẽ thay đổi cấu trúc không gian của mình nếu mà bị ánh sáng chiếu vào. Cái điều này có thể giúp cho tế bào có thể làm việc được với ánh sáng ở mức độ cơ bản nhất, tức là chúng chỉ biết được là có hay là không có ánh sáng mà thôi.
Dần dần những cảm nhận này trở nên tinh vi hơn, từ cảm nhận sự hiện diện của ánh sáng đến việc chúng có thể cảm nhận được hướng của ánh sáng, sau đó đến việc bắt được cường độ và màu sắc của ánh sáng. Các đặc điểm này được giữ lại theo thời gian vì tất cả chúng đều được sử dụng cho mục đích sinh tồn của sinh vật. Về sau các sinh vật phức tạp hơn như là động vật có xương sống phát triển các hệ thống cảm quan sử dụng nhiều loại tế bào khác nhau như là tế bào que và tế bào nón. Tế bào que giúp chúng ta cảm nhận ánh sáng và hỗ trợ trong việc nhìn ban đêm, trong khi tế bào nón cho phép nhận diện màu sắc của ánh sáng. Việc phân biệt được màu sắc mang lại nhiều lợi thế tiến hóa hơn, giúp cho sinh vật nhận diện được môi trường, săn mồi và giao tiếp với nhau hiệu quả hơn. Như vậy từ những phân tử nhạy cảm với ánh sáng cơ bản, qua hàng loạt các quá trình chọn lọc tự nhiên, các tế bào cảm quan dần dần trở nên tinh vi hơn, hình thành nên các hệ thống thị giác phức tạp như là ở động vật có vú, bao gồm cả con người. Điều này cho phép chúng ta không chỉ cảm nhận ánh sáng mà còn nhìn thấy và hiểu được thế giới xung quanh với độ chi tiết rất cao. Trước khi bạn rời đi thì hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới. Và đừng quên thích, chia sẻ, đăng ký kênh Thư viện Nhỏ để lan tỏa những nội dung như thế này nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại trong video lần tới.